Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh da lợn khoai môn. Bánh da lợn thường mình đổ nhiều lớp thì rất là mất công. Nhưng mà với cái bánh này thì mình chỉ cần 3 lớp. Và lớp ngay giữa khoai môn bùi bùi nè. Nếu mà mình hấp vừa chín tới thì ăn có độ giòn giòn nhẹ, rất là ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm đi chuẩn bị cái bột màu tím trước. Thì Diễm có 100g bột gạo tẻ. Mình dùng bột gạo tẻ thì cái bánh của mình nó dai, nó ngon hơn. 400ml nước, cái này là nước nhiệt độ phòng nha. Mình khuấy lên cho đều. Và cái bột gạo tẻ này khi mà mình khuấy nó nổi bọt lên rất là nhiều. Và cái mùi nó cũng không có được thơm Vì vậy mình để ở đây cho nó nghỉ khoảng 30 phút Mình hớt bỏ cái nước này đi, nó sẽ ngon hơn. Về bột màu trắng thì Diễm cân ra 90g bột năng hay còn gọi là tinh bột năng, 10g bột gạo tẻ, 50g đường cát, mình dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan, và một tí xíu muối khoảng 1/8 muỗng cà phê. Diễm dùng coconut cream nha, nước cốt dừa đặc 200ml. Mình khuấy ra cho cái hỗn hợp này nó tan đều Rồi mình để ở đây. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần khoai môn. Khoai môn này Diễm dùng 200g là khoai môn đông đá nha. Đó, cái đây là cái gói khoai môn mà Diễm dùng nè. Thì khoai môn mình sẽ cắt ra thành từng cái lát mỏng. Cái độ dày nó khoảng từ 0,5 cho tới 1mm Tại vì mình cắt dày quá thì nó sẽ lâu chín. Bột sau khi mà Diễm để nghỉ được 30 phút thì bây giờ cái phần bột nó lắng xuống và có cái phần nước trong ở trên. Mình sẽ hớt bỏ cái phần nước trong này ra. Mình nhớ đo lại nha, tại vì mình bỏ bao nhiêu thì mình sẽ lấy cái nước mới mình thay vào bấy nhiêu. Đây này là Diễm hớt ra được nè. Rồi Diễm lấy cái phần nước sạch, cũng nước nhiệt độ phòng Rồi bây giờ mình cho vào trở lại trong tô bột. Diễm cho thêm vào 25g bột năng và 25g tinh bột bắp. Nếu mà mình không có thì mình dùng bột gạo tẻ cũng được, nhưng mà tinh bột bắp giúp cho cái bánh của mình nó mềm hơn. 120g đường cát nhuyễn nha, 1/4 muỗng cà phê muối, 200ml nước cốt dừa. Mình khuấy ra cho đường nó tan đều trong cái hỗn hợp bột Rồi sau đó mình sẽ cho cái bột này lên bếp để mình khuấy. Thì Diễm sử dụng một cái nồi vừa đủ. Để tạo thêm hương vị và cái màu đẹp cho cái bánh thì Diễm sử dụng tinh chất khoai môn 1/4 muỗng cà phê Cái chai này thì Diễm đã dùng rất nhiều trong những công thức bánh trước rồi. Mình khuấy ra cho tinh chất khoai môn nó tan đều rồi mình bắt lên bếp. Bật lửa lên thì mình để cái lửa lớn nhất nha. Và mình khuấy thiệt là đều tay cho tới khi mình cảm nhận là ở dưới cái đáy nồi bột nó hơi chín Mình dỡ cái cây lên thì mình thấy như vậy. Đó, thì lúc này mình mới hạ xuống cái lửa trung bình nha. Và mình khuấy thiệt là nhanh tay. Thì lúc này bột nhanh chín lắm. Diễm nghĩ trong vòng khoảng gần 1 phút Mình đừng có khuấy cho nó đặc nha. Chỉ vừa giống như là hơi sệt lại thôi. Tại vì đặc quá khi nguội nó sẽ đặc hơn nữa. Đó, như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp Và nhắc khỏi bếp mình khuấy thiệt là nhanh luôn. Để cho cái phần bột sống nó hòa đều với bột chín để nó ra được cái hỗn hợp bột sệt và mịn. Diễm lấy phần khoai môn mình đã cắt lát mình cho vào luôn. Nếu mà mình có thời gian thì lúc mà mình cho vào khuôn mình có thể cho một lớp bột rồi mình xếp khoai môn lên. Nhưng mà Diễm thấy mình làm như vậy cũng được Về khuôn thì Diễm sử dụng khuôn silicone, nó có đường kính là 20cm. Nếu mà mình dùng khuôn nhôm thì mình nên thoa dầu nha. Mình đổ cái lớp màu trắng trước thì Diễm khuấy bột lên cho nó hòa đều. Sau đó Diễm cân ra 170g thì mình cứ cân rồi mình chia đôi thôi. Nước thật là sôi mình mới để cái xửng bánh lên mình hấp. Và cái lớp đầu tiên này mình sẽ hấp trong vòng 5 phút. Hoặc là mình mở ra mình kiểm tra Diễm thì Diễm thấy Diễm hấp 5 phút là cái lớp này của Diễm nó chín. Mở nắp ra thì mình thấy bột nó chuyển sang màu trắng đục và mình ấn vào mình thấy nó rất là chắc. Thì mình nhắc cái khuôn này ra khỏi cái xửng hấp và mình cho cái phần bột màu tím vào Sau đó mình dùng tay mình nâng cái khuôn mình khỏ nhẹ vài cái cho cái khoai môn nó đều ra. Rồi mình lại cho lên cái xửng hấp và mình hấp tiếp.
Thì tùy mình thích cái khoai môn của mình nó chín mềm hay là nó vừa chín tới để có cái độ giòn á, thì mình hấp ở lửa trung bình ha, từ 35 cho tới 40 phút. Diễm thì Diễm hấp 35 phút. Khi mà mình mở ra mình thấy là đó, nó không có láng mịn mà nó sẽ sần lên như vậy và có một cái lớp nước ở trên ha. Mình khuấy cái bột màu trắng và mình cho hết vào. Dàn đều bột màu trắng ra, đậy nắp lại và mình hấp thêm 10 phút nữa cũng ở cái lửa trung bình á, là bánh mình chín. Cái bánh này Diễm hấp cũng phải 3 cái Diễm mới canh được cái thời gian, tại vì cái lớp giữa nó rất là lâu chín. Bánh chín là mình kiểm tra mình thấy đó, mình ấn đũa mình thấy nó có một cái độ sệt như vậy nè. Như vậy thì cái bánh của mình mặt trên nó đã chín kỹ rồi ha. Nhắc bánh ra khỏi cái xửng hấp và mình sẽ để cho bánh thật là nguội. Bánh còn nóng thì nó mềm lắm. Nếu mà mình muốn ăn liền thì mình có thể ngâm vào trong nước lạnh á. Diễm thì Diễm để ở đây, sáng hôm sau Diễm sẽ cắt bánh. Bánh này là Diễm để được 8 tiếng nè. Nó đã nguội và rất là khô ráo nhưng mà vẫn có cái độ mềm dẻo ha. Mình lấy bánh ra dễ lắm. Nếu mà mình dùng khuôn silicon, mình nên lót một cái màng bọc thực phẩm bên dưới nè. Nếu mà mình để trên thớt mình cắt nó không có bị dính. Cái bánh mình nhìn ở cái vành ngoài thì nó không có được đẹp, nhưng mà mình sờ mình thấy rất là mềm ha. Khi mà cắt ra bên trong thì mình mới thấy được những cái lớp khoai môn á. Lớp khoai môn mình cắt càng mỏng thì nó mau chín và Diễm thấy nó nhuyễn, nó sẽ đẹp hơn nữa. Cái này thì Diễm cũng cắt hơi dày. Bánh này thì mình cứ để ở nhiệt độ phòng ha, được từ 1 cho tới 2 ngày. Mình không có nên cất tủ lạnh, tại cất tủ lạnh thì khoai môn nó cứng mà bột nó cũng săn lại không có ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh da lợn khoai môn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.